đó thì mình đã quay video lại và kiểu rất là phấn khởi luôn. Mình đã edit video thì bạn đã nhắn tới rồi mình tắt nó đi, sau đó mình mở vô lại thì mất cái video đó luôn ấy, cho nên hơi buồn. Hôm nay mình sẽ inbox lại. Mình đã test màu sẵn rồi cho nên là thì đó là bức ảnh từ KitaArt shop. Đây là bộ màu xanh. Mình chỉ có nước là gói lại, sau đó mình lại sorry. Alright, wow, đẹp ha. Đây là hộp kit mình shop tặng kèm. Ok, đây là bộ màu xanh. Màu rất là dính. Nhưng mà nhỏ thì mình đã mở nó ra. Đây, màu rất là dẻo và dính. Và cái bên màu thì nó rất là nhỏ, nhỏ hơn mình nghĩ. Đây, nó chỉ có chừng này thôi. Mình sẽ so sánh với một cái bên màu sẽ so sánh với một bên màu 0.5, một bên màu bình thường. Đây là một cái bên 0.5, bên rất là xinh, nhỏ nhẹ hơn. Em này thì nhỏ, thì bằng hai ngón tay của mình. Đây, em này to 8 lần hay sao á, mình thấy. Dạ, to 10 lần luôn. Đây là bộ màu quét này nha. Bộ này là 0.5 ml 24 màu. Alright, thì bây giờ chắc là cũng xong video rồi á. Tại mình chỉ unboxing thôi, cái video đầu nó kiểu dài lắm ấy. Rồi, đây là cái bảng màu của mình. Khá là buồn, video này là hơi là buồn đó. Đây là cái mình thấy thì cái sự cố này nó cũng rất là dễ thương. Alright, thì bây giờ mình sẽ xếp màu vào trong cái hộp này. Hồi nãy mình đã xếp vào rồi. Ok mấy bạn, thì sau cái sự cố đấy thì mình sẽ bù đắp cho các bạn bằng cách mình đã like xong 2 chân rồi thì mình sẽ tô hết 2 chân này luôn. Thì thực sự là mình có like một bức chân nữa. Đấy, trước khi về thì mình đã like sẵn rồi và mình kiểu ngồi quay vẽ hết mấy cái này rồi xong mình mới phát hiện là máy hết dung lượng và nó kiểu nó là không quay từ lâu lắm rồi bé ơi. Buồn. Đây là bảng màu nha, để đây cho các bạn coi nè. Rồi, coi xong rồi ha. Đây là cái hộp màu thì mình đã chất vào trong này rồi. Đây các bạn nhớ mua của KitaArt shop thì nhớ gắn dọc vậy nè. Thì chắc là một ngày nào đó mình sẽ chạy lên hợp lực là cái shop bán họ cụ ở Đà Nẵng ấy để mình mua cái hộp gỗ về, chứ mình không thích mua hộp gỗ ở trên mạng đâu, phải tốn tiền bay. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu vẽ thôi nha, bù tóc cho các bạn hai em là vui lắm rồi đây.
Rồi.